Xin chào tất cả các bạn, hôm nay của mình ăn bóc lì xì nha. Mình sẽ mở lì xì xem mình được bao nhiêu tiền. Đầu tiên mình sẽ mở cái này. Có biết bao nhiêu tiền đây ta? Ui, 10.000. Tiếp theo mình sẽ lấy cái nhỏ nhỏ này nha. Xem được bao nhiêu tiền đây ta? Các bạn ơi, hình như 20. Đúng 20 rồi các bạn ơi. 20 nha. 20.000. 20.000. Tiếp theo là cái màu hồng này. Màu hồng này sẽ đẹp. $20.000 các bạn ơi. Hôm nay thật là để ngày đẹp để mình mở. Tiếp theo là màu này luôn đi. Mình làm mở. 10.000. Tiếp theo cái nhỏ luôn. Mình sẽ ăn bóc cái nhỏ. Cái nhỏ. Các bạn ơi, hình như là đồ đểu à? Sao lại không có tiền đấy ta? Ủa các bạn ơi, sao lại không có tiền nhở? Ủa là sao vậy mọi người? Không hiểu luôn. Mình sẽ mua cái này. Sao lại không có tiền? 20 các bạn ạ. 20. Tiếp theo 10.000. Hết rồi nha. Giờ mình sẽ đếm nha. Mình lấy hết ra để mình đếm đây. Và mình sẽ thử đếm xem được bao nhiêu nghìn nào. Và mình sẽ cho mình ăn nhé. Các bạn đã được 90.000 nha. Có con. Sao bố lại lấy? Được 90.000 nhé các bạn. Các bạn được bao nhiêu nghìn hãy bình luận xuống dưới nhé. Tạm biệt các bạn.